là cái cách người ta thiêng liêng hóa vùng đất. Người Chăm đã đánh ra Đại Việt rất là nhiều lần. Dưới thời của vua Chế Bồng Nga 4 lần người ta đánh ra Đại Việt, và lần cuối cùng thì ông Chế Bồng Nga ông chết trên sông Luộc do tướng Trần Khắc Trung hay Trần Khắc Chân đấy bán tên độc. Do một người hoàng gia người Chăm người ta chỉ điểm ông Chế Bồng Nga đó và đã bị bắn tên độc và người ta rút về. Nhưng mà 4 lần người ta đánh ra Đại Việt người ta đều rút về chứ người ta không có ở lại. Tại vì người ta nói là đất Đại Việt không thiêng, người ta chỉ cướp phá và người ta đi về. Và Đại Việt cũng đánh vào Chăm rất là nhiều lần. Nó đánh dấu bằng cái sự kiện công chúa Huyền Trân năm 1306 được gả cho vua Chế Mân. Các bạn biết cái này từ câu chuyện lịch sử rồi. Để đổi làm sinh lễ cưới công chúa Huyền Trân thì người ta đã giao vùng đất từ cái bờ bắc của sông Thu Bồn. Sông Thu Bồn phía ngoài ngồi này hơn 10 cây số đó. Đó bờ bắc bên kia là trở thành lãnh thổ của vương quốc Đại Việt, của Đại Việt ra ngồi đến hết Quảng Trị. Rồi vùng này còn thuộc về 400 nhưng mà người ta đã dời đô vào trong Bình Định, thành Đô Bàn. Nghe bài thành Đô Bàn của Chế Linh chưa? Hạng Đô Bàn ấy. Dần thì theo cái truyền nguyện để lại thôi chứ không có là cứ lịch sử nào cả. Thì một năm sau đám cưới thì ông vua Chế Mân ông chết. Theo tập tục cổ của người Hindu á thì vợ sẽ phải bị đốt xác, thiêu sống á. Bà sợ thôi, nhưng mà sau này bà được một vị tướng từng là người tình của bà ở Đại Việt á, với lại người hầu của bà lập mưu giải cứu bà thành công ra ngoài Đại Việt và bà đi sau này bà đi tu một cái chùa. Vâng, và vì thế người Chăm nổi giận thì chiến tranh lại nổ ra, người ta mất đất, mất luôn vợ ông vua đó, và ông vua thì bị chết. Sau này chiến tranh nổ ra liên miên, người Chăm mất dần đất, và đặc biệt là năm 1471 vua Lê Thánh Tông đánh vào cảng Thị Nại, Quy Nhơn, bắt sống vua Chăm có tên là Bồ Bồ đem về nhốt ở Hồ Tây á, và xây ở đó vì cho người Chăm ra người ta xây cái chùa Bà Đanh. Chùa Bà Đanh cũng Chăm mà. Thảo nào vắng thế? Là như thế, nhưng mà nó không hoàn toàn mang phong cách của Phật giáo người Chăm. Và người Chăm cũng có tiếp thu Phật giáo nhưng người tiếp thu ảnh hưởng trực tiếp từ Ấn Độ các bạn. Phật giáo người ta gọi là Phật giáo biểu thừa, trong khi chúng ta tiếp thu Đại thừa. Phật giáo Đại thừa Mahayana của họ là thiên về phái Theravada, Phật giáo Thái Lan rồi. Dạ. Khu vực Mỹ Sơn thì các bạn sẽ không bắt gặp được những tượng Phật hoặc là cái phòng thờ Phật, mà người lại bắt gặp một số cái yếu tố của Phật, đó là như lá đà lá đề ấy. Tại vì người Chăm người ta đã xây một cái khu riêng biệt cách đây khoảng 60 km về hướng đông nam, đó là Phật viện Đồng Dương, từng là Phật viện lớn nhất của Đông Nam Á, có điểm bắt đầu đến điểm kết thúc là 1,3 cây số. Cái này nó quá gần khu dân cư và đã bị tàn phá nặng nề trong chiến tranh. Gần khu dân cư thì người ta lấy gạch về người ta làm nhà này. Như vậy người ta ở đây nó còn bị đào gạch về làm nhà này. Rồi bị trộm hiện vật, trộm rất là nhiều hiện vật về này. May mắn là Pháp người ta đã đến phát hiện và người ta cũng chuyển rất là nhiều hiện vật vào Bảo Tàng Chăm Đà Nẵng. Và Pháp cũng không quên là đem một mớ qua bên Pháp ấy. Đó là tôi cho các bạn xem một số cái hiện vật quý. Ở đây có hai cái hiện vật quý mà các bạn nên xem, đó là cái đầu bằng vàng của thần Shiva. Cái xưa ở trong Mỹ Sơn này, đầu bằng vàng nguyên khối. It's a golden head statue of Shiva God with the third eye opening. And this is the Shiva Linga. This is an altar called Linga and Yani, a symbol of male and female. Was here, and this part was golden. Was here. Now these are in the Museum Guimet in Paris. France. Here. Năm 1924 thì người Pháp phát hiện ra một cái áo choàng bằng vàng của vua dưới một cái bàn thờ khi người ta khai quật lên. Cũng trong năm đó phát hiện một cái dây chuyền bằng vàng rất là to trên một cái tượng đứng. Hai cái này lần cuối cùng thấy ở bên thành phố Marseille của Pháp. Nó Pháp biến mất. Here, we won't see this because this do not totally destroy and we're gonna skip it. Recently, it was restored by Indian experts. Skip. We're gonna skip that.
Cái này còn bao nhiêu đó. Anh bảo nó tận chứ là anh Tụi em học bên gì? Giỏi thấy học sinh nó lì quá. Thảo nào em biết ngay mà anh khó tính hơn cả. Cái lục dáng là người ta lại đưa ra nhiều cái giả thuyết, trong đó một cái giả thuyết người ta ưa dụng là gạch đã được nung non, hoặc là nung một phần rồi chứ không có nung quá là kỹ. Xong rồi đốt đúng không ạ? Đốt cái nhà sau khi đã xong. Mài dán, xong đó là người ta đốt nguyên cái công trình. Dạ. Đây giờ có thời gian coi văn nghệ nè, văn nghệ văn trường. coi chút xíu rồi đi. Đây luôn nè. Khỏe đến quý khách đã đến thăm khu đền tháp Ngụy Sơn. Kính thưa quý khách, từ ngàn xưa đến bây giờ, trong sinh hoạt lao động của người phụ nữ Việt Nam, rồi vẫn là hình thức đặc trưng riêng của người phụ nữ Chăm. Để giới thiệu một phần nào về nét đặc trưng riêng có của người phụ nữ Việt Nam nói chung và người phụ nữ Champa nói riêng, chúng tôi xin giới thiệu đến quý khách điệu múa đoa phục, nghĩa là đồi nước. Ladies and gentlemen, the performance of jazz folk art belonging to Mission Management Board for Relics and Tourism is starting. First of all, we warmly welcome all of you, the tourists visiting the ancient temples today. Ladies and gentlemen, from the old time, the action of using hair to carry something is very popular, especially in the women's working life. And now we'd like to introduce to you the dance, Dogfolk. That means carrying water by hand.
Tiếp tục chương trình, chúng tôi xin hân hạnh giới thiệu một nghệ nhân người Chăm. Anh sẽ ra mắt quý vị tiết đề Saranai với
cultural works, we'd like to introduce to you the dance of Sara, performed by the dancers group. Đá này và người ta đã trở thành những cung nữ thực thụ phục vụ cho những điệu múa của hoàng cung. Đây à, hình này luôn à? All of you can speak English. Alright. So we were talking about Apsara dance, which is very popular in Hindu culture. If you guys have opportunity to travel to Angkor Wat in Cambodia, you can even see the dance, or even in India, because this has been engaged through the mythology of Hindu. Thus, these dancers are only these sculptures with their soul from the heaven merged in their body, and they just became like the artists. That's just very beautiful. Serving the dance for royal cham or other royal Hindu families. We are now at the back of a temple which was named C1. There is B1, the rock, the heap of rocks right now is B1. So here is cluster C, there is cluster B. Every cluster is divided with a blow brick fence, you see, running squarely, separating one group from another. Yeah. So here we have a C1,
There is C7, C5, and the other Cs. There's only a major temple in the middle surrounded by the smaller one. The major temple is where they lay in a statue of Shiva God or an altar. An altar is one with a male and female symbol that I showed you from the picture earlier. So you can see another one at that corner later. Every temple tower is hollow. You know hollow? Empty. Nothing inside. Nothing inside. So you can enter. So when it is solid, you cannot get in. Like panoramic is solid and you cannot get inside. But some is hollow anyway. Well, the door is facing east. Yeah, people would be entering a meditation hall in front of it before passing the gate through and stood in front of the temple on the other side. So you mean this is the back part? Yeah, this is the back part. Oh. We are getting in the wrong way. Yeah, go. Anyway, we go that way later. Here is where we learn about the way they made the bricks. You can see these bricks look very clean and red. Some even look quite orange and reddish. Over that many years, many centuries, you can see this had been proved to be dated back to late 10th century. I mean, it was around years 950s. 1,050 years already, but the colors have been preserved so well in this weather condition with a lot of rains. However, this is our, Oh my. our restoration. In 1980s, exactly from 1982 to 1994, there was a project funded by BMW, you know, Mercedes, and the government of Poland supporting the restoration. And a man from Poland, have you been walking around the old town of Hoi An? Yeah. You might have seen a statue of a man with, like you. Beard. Well, he's from Poland. His name Kazik, or Kazimierz Krakowski, a very good man with good heart. He just spent more than 12 years restoring these structures from ruins of war. Yeah, like a bomb crater can be seen right at the back of the side, no climb. You see, a bomb crater, a bomb hole. Yeah. I know. Well, too much damage. But he had no choice for his restoration except from cement or concrete. Concrete. So that was the major mortar he used for binding these bricks together to support it from falling off. See? Well, it turned out not to be a good technique, but it was much better than nothing. So the temple got rescued from collapsing down. Well, we can see the gap between the two bricks here. Between the bricks. From the tree. Yeah, from the 1,000 years ago. Sometimes you can't even see it. It's very blurry. There seems to be no gap. We have ATM card. It's the same one. For years since the French found the site, from 1885 the French found this complex and they have been studying for that many years. But we still found it difficult to understand until recently we got collaborated with the government of Italy and Italian experts. Analyzed the components between the bricks and they found resin, the oil from the tree I pointed earlier, like that one. That tar tree right there is also a resin tree, dầu rải in Vietnamese. And okay, even slimmer. Meaning it's very tight. Yeah. Tight. Well, you cannot even. 10,000. Well, here, these are new bricks. Oh. Yeah. Made by Italian expert. Italian expert. Well, in 1997, they started their project, and I found a place where the clay, you know the clay? That's it.
was taken from. This is only 4 kilometers out there from the parking lot. It's 4 more kilometers. And they try to make these new bricks. However, they haven't achieved the good quality. The new bricks like these on the brick plus the G already became quite green and dark with the marks. Not so bad. The 21st century technology have been failing. Well, before taking you that way, I'm gonna show you with these statues. The sculptures on these walls are not about gods. They're not gods. There's just you, women. Women, yeah, women. They play a very important role in the society of the Cham people. Maternity, you know, maternity, mẫu hệ. Female mother. With children born with female, the wife's family's name, and women have to work much harder. I don't mean about like house work, but it's about you know, making a living. Women should be, you know, responsible for that work. Yeah. The statue has the hat in sandstone, not bricks. See? Yes. Yeah, here only bricks, but there the hat is sandstone. Though this one is not original. This is a replica, a new one. The real one of this one was stolen. Yeah. Like I showed you a golden head earlier from Shiva God. That one also was stolen. But not so many head of these statues were stolen because they are not God. That one is still original. This one is original. Well, why most of the head of the statue was stolen, not the whole body? Later we get an answer at another spot. Tất cả là con gái hết đấy không? Cái bên ngoài đó To have any hat. Hoa sen nó có nguồn gốc từ Hindu giáo trước. Hindu giáo ra đời 1000 năm trước Phật giáo rồi nghe. Nó có nguồn gốc từ bên Ấn Độ hết. Ở quận Hindu giáo năm mình có Phật lịch là năm 2560 mấy rồi đó. Vâng. Hindu giáo phải cộng thêm 1000 năm nữa. Vâng. Thì vì cái sự phân cấp của xã hội Ấn Độ nó quá khắc nghiệt và tạo ra sự phân chia giàu nghèo, thì Đức Phật mới đi qua những cái dòng tu khác nhau. Ông đã từng tu qua dòng tu Shiva, dòng tu rất là khắc khổ, để sau này ông mới nghiệm ra được cái đạo Phật trong quá trình tu đạo. Ở đây thì các bạn sẽ thấy được có một cái bàn thờ. Bàn thờ đây là cái này trong tiếng Chăm, tiếng Ấn này. Người Ấn người ta gọi là Shivalinga, người Chăm thì đơn giản hơn, người ta gọi là Linga, biểu tượng của nam giới. Và đây là biểu tượng của nữ giới, người ta gọi là Yani. Vì cái này là vừa là biểu tượng của nam giới, vừa là biểu tượng của thần Shiva, thì đôi khi các bạn sẽ không thấy một cái cục đá hình trụ tròn này nữa, mà các bạn sẽ thấy một cái tượng của thần Shiva có thể ngồi hoặc đứng. Khi xưa trong nhà này có một cái đứng này, người Pháp bây giờ ra bảo tầng Chăm Đà Nẵng rồi. Xíu nữa lối này thì các bạn sẽ thấy một cái ngồi, nhưng mà không may là đầu nó bị chặt rồi. Trong quá trình hành lễ là nước và sữa bò người ta sẽ đổ lên đây này, không có máu, không có gì hết. Lên cái lễ vật của họ rất là thân thiện, hoa quả và nước sữa bò. Nếu các bạn Linga bây giờ này, nếu các bạn có xem một số bộ phim Ấn Độ như Cô dâu 8 tuổi này, hoặc là Định mệnh á, thì đôi khi các bạn sẽ thấy trong cái nhà của họ cũng có một cái góc giống như là góc mà mình đẹp thờ bằng ông địa hay là cái gì đó, là người ta lại có một cái tượng thần đó. Phổ biến nhất là tượng mình người đầu voi và thần Ganesha, thần của trí tuệ và hạnh phúc. Người ta thờ ổng còn nhiều hơn thần Shiva nữa, tại vì ai không muốn có những cái thứ ước muốn đó. Trong quá trình hành lễ thì nước sữa bò được đổ lên đây này. Okay, so you wanna catch up with this story? I think there's like water. One facing west and one facing east. Well, people enter the room from the other door, reaching up this way.
once they got in the room there, they started to meditate. Các bạn biết cái từ meditate. Ngồi thiền ạ. Tâm. From these thinkings, then you deserve with getting blessings from the gods. So people passed the gate and all stood over here. Only the priest was the one who entered that room to press the rituals on a certain altar. Before he entered the room, he went to that room first, where he collected the offerings: water, cow's milk, flowers, and fruits. Yes. Why was only the priest to be allowed inside the temple during the ceremony? Because the priest stay on the highest caste in the caste system. Caste system là về cái gọi là hệ thống quyền lực của con người Hindu giáo, xã hội Hindu giáo. Thì ông tu sĩ sẽ nằm trên cái tầng lớp cao nhất chứ không phải là vua, đó là tầng lớp thần quyền mà. Tại sau đó thì mới đến gia đình hoàng gia và có vua trong đó, tầng lớp gọi là tầng lớp người giàu, sau đó tầng lớp người nghèo và tầng lớp nô lệ trong xã hội Hindu giáo. Tại ông tu sĩ là người mà được chọn giống như là đại diện của thần linh trên thế giới của người Phàm. Cũng có một số dòng tu thì tu sĩ được phép lấy vợ và con của tu sĩ sẽ trở thành tu sĩ. Còn con của vua sẽ trở thành vua, là hoàng tộc là sẽ mãi là hoàng tộc. Dù một người bình dân có may mắn trúng thưởng hay là làm việc để giỏi để sau này trở nên giàu có thì tầng lớp của ông ta cũng sẽ không thay đổi, và những cái việc nào trong xã hội ông không được phép làm thì vẫn được như này. Không có nơi đâu trên thế giới mà luật vua thua lệ làng như là ở bên Ấn Độ cả. Dù một số cái là đã thành luật nhưng mà người dân làng người ta cũng không tuân. The room, the temple, was designed in a special structure, but there it's become thick up to 150 centimeters. It like this. In English, we call it a dome, D-O-M-E-T, dome, hình máy vòm. Thì các bạn sẽ thấy nó cong như vậy và phần dưới này rất là mỏng, phần giữa thì rất là dày. Think about the heavy in the weight, the heavy. It pushed down over 1,000 years, but the structure is still standing. Through the wall, you can even see some scratch in there. You don't need to become a priest to get in. Back to the time you have to be. But now take a visit to 180. So these people later were conquered by the Han people of China, and colonized until the Chan people, defeated these Han general and claimed himself as the emperor of Chamba Kingdom. Now they took the water from the stream to save it here first. On this room, you can take a look on the right wall, the restoration work here, right here, and the original wall. The old looks new and the new looks old. Yes. Yeah, And this is really Cambodian Angkor Wat. There's kind of stone there. He already gone there. Yeah. Okay, and here, there are the bases. Base là cái bệ để đỡ cái trụ. The base has a squared hole right here, similar to the one in the bottom of the column. In order to connect them, they use a pole. Một cái chốt ở trong Maybe lâm wood? Lâm mộc thì chúng ta gọi là cái mỏng. Sorry. Maybe wood. No, it was also sandstone. Oh, The really? same color of stone. In order to match up, they had marked a number. Marked a number. You see, it looks like a 2, number 2, but it's not. There was another one here which is not very clear because it was impacted, damaged. Well, on the other bases there, you can still see the number. A 2 here and the 2 here, so similar size. XXL, XXL. Yes. Easy. Well, what kind of number it is? As you know that we are using Arabic number. 1, 2, 3, 4, 5 is Arabic from Arabic culture before it was transferred to Western, and then became very popular in the world. This kind of number belongs to such a language system.
You see that? On the angle pillar with a lot of writings. That's ancient language from India. But which part of India? It's like Vietnam. India has so many clans, different people. And India also had the same. And this kind of language, at the first time, the French taught the language was from North India, Sanskrit. Sanskrit, chữ Phạn. But recently, we work with Italian and Indian experts, and they reclaim the language looks like more Tamil. You know Tamil from Sri Lanka and South India. Tamil. Chữ này có nguồn gốc từ chữ Tamil hơn là Tamil và chữ Phạn á. Shamir, teacher Shamir is Tamil. He's from Yeah, India. that's from India. Đó, các bạn lại mà xem. Nó là 150 đó cũng ngon như 800 năm. Don't try to translate it. Really? You can translate? Hình thành là một cái vương quốc rất là giàu có. Lịch sử để lại thì theo sử cổ của Trung Quốc là năm 653, tướng Trung Quốc có tên là Đàn Hòa Chi đã đánh vào thành Tà Kiệu cách đây 23 cây số về hướng đông. Thì tướng này đã vác được 4,8 cân vàng, 4,8 ngàn cân vàng. Nghĩa là tính theo cái cân vàng này nó lại khác với lại cái cân này. Nó nằm ở khoảng 1 mấy đến 2 tấn. Đó, vương quốc của họ rất là giàu có. Tên của vương quốc của họ là tên là Simhapura. Các bạn nghe ông này đi đâu rồi? Sir, teacher. Well, have you heard about the name Simhapura or Singapura? Singapore. Yeah, Singapore. Means lion. Singapore City. Yes, Singapura was the name for India. Was given by an Indian prince when he first landed in Singapore in around the 10th century. But the capital of the Chang River was Simhapura. It also means the same lion city. Simha or Singar is a lion, and Pura is the city. Well, It's actually pronounced as Singa. Singa. Thank you. Well, we have here Simha. Yeah. So it was a very ancient place dating back to around the 2nd to the 9th century. It was a place with a lot of gold. Anyway, just ruined down, and this is underground. And this is the room in 1924. They found a big golden necklace on a standing statue. Unfortunately, it was taken by the French and last time seen in Marseille City, France, and disappeared. It should be now in some private collection. Is it possible for Vietnam to recover it again, bring it back to the country? Yeah. The Ministry of Culture and Tourism has been demanding the French people, the German people to return these objects. However, it will be very difficult. Ông phân Nha Trang đi vào là bắt đầu thải rai rồi nhưng mà không có nhiều. Người ta vẫn sử dụng cái tháp Bonaga ở Nha Trang á, Bo Inunaga. Thì từ Ninh Thuận trở vào là các bạn sẽ thấy rất là nhiều. Và An Giang nữa. Ở Ninh Thuận thì còn đạo Hồi nhiều, đạo Hindu nhiều, nhưng mà vô An Giang thì chủ yếu là theo đạo Hồi. Ở một số các bạn nào ở nguyên miền Trung này đó, ở Bình Định này. Thì các bạn có thể gặp một số các bạn là tên là họ chế này, họ trà này, và một số bạn họ cái đó là tên dòng họ của họ đã phiên âm từ tiếng Chăm qua tiếng Việt đó. Phiên âm từ tiếng Chăm qua tiếng Việt. Như ở ngoài chỗ Đà Sơn của Đà Nẵng này, có cái tộc là tộc Phan. Nguyên gốc cái tên của tộc họ của họ là họ Phan. Sau này họ sống với người Việt họ chuyển cái âm của họ qua tiếng Việt. Đó là tộc duy nhất ở miền Trung còn lưu giữ lại cái gia phả trước khi người Việt đến. Còn ông bà của người Việt ở khu vực Quảng Nam, Đà Nẵng là chủ yếu từ khu vực Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, hoặc là bại binh của chú Trịnh đó, bị đẩy vào trong này. Khi đẩy đàn ông, đẩy người vào trong này chỉ có đàn ông với lại thanh niên.
nó lại trả thành con trai cho ấy, đi vào. Thì vô đây có cưới vợ chồng với ai. Thì có thể trong những em hoặc là trong những người trong này có những dòng máu chăm bên ngoài nhưng mà không có rõ. Lịch sử không có viết lại, lịch sử được viết bằng cả chiến thắng mà cái này nó không đọc lại. Ở đây mình đang có cuốn sách hay lắm, người Quảng Nam, Đà Nẵng hoặc là người miền Trung nên đọc cái cuốn mà ông Hồ Trung Tú, ông có viết cái bài cái cuốn là có 500 năm như thế, nói về lịch sử của người Quảng Nam, Đà Nẵng và miền Trung. Ở đây các bạn sẽ thấy một cái khu vực được điêu khắc đây, và khu vực này điêu khắc đây, nhưng mà cái này là bị trừ lại, cái này có niên đại khoảng thế kỷ thứ 9 các bạn nhé, thế kỷ thứ 9, cuối thế kỷ thứ 9. Còn cái đó thế kỷ thứ 13. Các bạn cứ nghĩ người ta có 400 năm để hoàn thành một cái bức tường dang dở nhỏ nhỏ như này, nhưng người ta đã không làm. Qua đây các bạn sẽ thấy thế kỷ thứ 10 bên hông này người ta cũng có cái dang dở, người ta không làm. Tại sao họ không làm? Vì người ta đã quan niệm là không có gì là hoàn hảo trong thế giới của người phàm. Thường thường là mặt trước của cái đền hoặc là cái tháp á, hướng về cái đền chính á, thì sẽ được làm khá là hoàn hảo, chi tiết. Nhưng mà cái mình phần bên hông thì người ta chịu lại những cái dang dở như vậy. Chỉ có thần là tuyệt đối, còn con người là tương đối. Vâng, và vì bọn mình làm bên cái lĩnh vực này chúng ta đã có cơ hội để giao lưu với lại người Chăm hiện đại ở trong Ninh Thuận, hoặc là cái đền Hồi giáo của họ, cái đền Hindu hoặc đền Hồi giáo của họ cũng có một số cái chi tiết thể hiện về cái lỗi. Ví dụ nhìn lên trần nhà thì nó lại có dư lại một số cái lỗ, nước mưa có thể tạt vào, hoặc là những cái bục cửa, bước qua cửa đi vào cửa này người ta cũng chừa nó, kiểu như nó làm cho cố tình làm cho nó bị hư. Giờ là thì người ta vẫn nói rằng những cái này theo cái truyền thống lâu đời của người Chăm. Đó. Chụp hình cái này này, bữa sau mà người yêu mà có la cái gì đó không thấy. Cái này lâu đời người ta đã đúc kết rồi. Từ thế kỷ thứ 9 có người yêu ở đây không? Có người yêu ở đây không? Bác nó đứng ở đây chụp cho nó tấm hình luôn. Kìa, kìa. Ai thì người đấy nào thôi. Và cái đó rất là lớn, một bộ linh ca ioni liền khối. Thì người ta đang để đơn để ra để nó được công nhận là gọi là Di sản. cái gọi là national treasure, cái mà quốc gia này. Bảo vật quốc gia ạ? Bảo vật quốc gia. Dạ. Mình nhớ cái tên tiếng Anh. Bảo vật quốc gia đấy. Người ta đang để đơn. Where's the head now? It should be Stolen? stolen. It could be on eBay. You? You know Really? eBay? Yeah. Really? Who Possible. knows? Cái đầu thì bị trộm mà không ai biết Black, đâu. black, black market. Black market. Some private collection. Yeah, possible. If you want to check out Could some be items. in the back of your garden. Oh no, No? I don't usually. I love preserving than stealing it. Okay. I just want to steal memories. I don't believe. Here is our snake. You can see. It's named Naga, protecting the body of Shiva, which is popular in Hindu culture. You can even Shiva. see this in Cambodia. Yeah, a lot of Naga Angkor. Yeah, Naga Bridge, Yeah. which is from 10th century. This is a spot. Well, here, water and milk was running down this way, down to this drain and collected, was from inside the temple. Is Shiva male or female? Men or women? Woman. It's both. Both. It has both. It's You can see breast and belly is for men, but ass and hand here is women. It's a combination. Gods from different culture may have a one sex or two sexes or no sex. Therefore he's sometimes reincarnate himself as a female and pregnant himself to get babies, to get son Ganesh or Ganesha. Ganesh, the From- elephant head. Yeah, elephant head, human body statue. And Skanda, god of war and a daughter. How do people become that? No, he's God. He's a god. Slippery.
đậm dần, nó đạt tới đỉnh điểm ngay đây. Thấy không? Nó nói về cái quy luật vận hành của vũ trụ, chúng ta đi từ hư không lên những cái mà cực đỉnh. Nhớ luôn à. Đó, người ta có rất là nhiều triết lý, luôn có sự liên kết chặt chẽ giữa triết lý và tôn giáo với lại kiến trúc điều khác. Người ta sẽ, như tôi nói lúc đầu, tu sĩ quan niệm là thần ở trong hang và ở trên núi, thì cái đồng phải giống như cái đền phải giống như cái hang và nó vút lên như cái núi. Và đây còn cái triết lý đằng kia, cái triết lý và con người là không có hoàn hảo đó. Đây là một cái triết lý nữa. Người ta gửi gắm những cái triết lý của họ vào những cái điêu khắc và cái kiến trúc của họ. Nhớ là như vậy. Trong đạo Phật cũng như vậy thôi. Hoặc là đạo khác cũng vậy. Sự hình thành của vũ trụ Màu. đi từ hư không lên đỉnh điểm. Thế rồi nó sẽ về đâu ạ? Hư không ở chỗ nào? Vâng. Here's a sculpture of Shiva dancing. It's different from the last dance you saw. Not the same, no. This is Shiva. There are Apsara. Heaven lady dancers. Well, this is Shiva. The dance of Shiva is the dance of destruction. Indian people believe that when Shiva opens his third eye, or when he dances, it's the time he destroys the bad things in our world and rebuild a better one. So, what did people do in this room? People went in the room with this door, reaching up that way to the temple. They were required to remove their minds from desires in this room. However, they couldn't do it. Like you could not forget your lovers, your money, and your other wishes or possessions. I can't forget food. And you can't forget your beer. Food. Well, that's why we needed help. People needed help from God. And in every meditation room, there was such a sculpture of Shiva dancing situated at this position. In another room, that one, also meditation room, you're gonna see the sculpture, a similar one. So there was only the room was restored in 1980s and finished in 1994. People just put him back over here. It's very meaningful by putting him back. Just take a look here, please. Can you see this piece of the inscription? Inscription là cái văn bia. And you can realize the difference in the style of writing. The erection is different. It's quite square here, comparing to the round one. Cái này khoảng vuông và cái kia là khoảng khác tròn. Không? Nhưng mà cùng là một chữ. Một người Việt khách Ấn Độ đã dịch cho mình chỗ này là Shiva. Ngoài ra thì chị này có nói rằng cái chữ này thì có nguồn gốc từ Tamil đấy, nhưng đã được biến dạng, có nghĩa là người ta như Chăm dựa trên ngôn ngữ đó đã sáng tạo ra chữ của họ, giống như chúng ta dựa trên chữ Hán. Ở đây này các bạn sẽ thấy những cái hình tượng chốt tháp, đây phần trang trí yên định đó. Giống cái gì ạ? Người ta tạo hình giống cái gì? Không phải giống như của đàn ông nữa đâu nghe. Hoa sen. Hoa sen rất là phổ biến, có những cái mới chớm nở, có những cái đã nở rồi, mang những cái phong cách khác nhau, có thể mang phong cách của Thái Lan hoặc phong cách của Hồi giáo. Vâng, về thời đây những cái này là mang phong cách của Hồi giáo thì nó thuộc về thời kỳ muộn nha các bạn. Thời kỳ muộn thì Hồi giáo mới có tìm được điền thâm nhập vào cái tín ngưỡng của quân Quốc Chăm. Tại vì thời kỳ đầu nó bị Phật giáo tiểu thừa với lại Quốc giáo Hindu nó lấn át. Thấy đây thì ảnh hưởng của phong cách Thái Lan, phong cách bản địa của họ. Có rất là nhiều kiểu. Ở đây các bạn sẽ bắt gặp hình tượng lá đề. Sir, this is a common relief of Buddhist tree.
The trees live alert from the tree. The tree that Buddha was sitting under when he was trying to reach Nibbana. Nibbana là niết bàn. Ông ngồi ông thiền định để đạt đến niết bàn. Why you see such a carving in a Hindu place? This is not for Buddhism. Yeah. So Buddhism là đạo Phật. Buddha là đạo Phật. Buddhism đạo Phật. In around the 8th and the 9th century, people built a place called Indrapura, 60 kilometers southeast from here, to practice Indian Buddhism, Theravada. And they built a lot of temples there. It was also the time this kind of sculpture or Buddhist art started to influence to the sculpture and the carvings at Nisan Temple Tower. However, they never practiced Indian Buddhism here. No, just for Hindu. The bone shells, only the shells. These two were found in that corner right behind you there. Behind. In 1988, when they were trying to restore this room from the ruins of war, and we found these live bombs. These bombs actually are from what country? American. When I was 7 years old, my father found a bomb at this tall and this big. At the riverbank, he took the bomb home on his cart. And he buried the bomb under the pomelo tree in the front garden the night before he sold the bomb for good money. We got no terrorism, but the time was really difficult. People had to risk their life to make the exit. It was dangerous. His best friend was gone, and he stopped. Original bricks. How amazing. It's a buffet connection. Buffet. Amazing. Wow. Can you realize here is a symbol of a lion body and elephant head. So it's different from Chinese culture. We have the dragon. Chinese. It's a Chinese imaginary. Con rồng tưởng tượng của Trung Hoa. Is a symbol of royal family. However, in Indian culture, this is a symbol of royal family. They combine the power of the lion with the intelligence of the elephant. So what do you call that kind of animal? Gajasimha in Indian language. Here is what we call Kala. Kala is an incarnation, là một hóa thân của thần Shiva. It's an incarnation of Shiva God. Shiva has up to 10 different incarnations. Well, trong kiến trúc của người Việt thì cái này khá là gần gũi, người ta giống là cái mặt hổ phù ở mấy đình chùa. It's what is related to the Vietnamese carving, and we can see in front of some temple towers for scaring the bad spirits, ghosts from the temple towers. Well, if you have some time to walk around the temple Chi one up the hill that way, you can see lots of them. Lots of them. Cái sức mạnh của trí tuệ con lên với lại trí tuệ của con voi. Cũng như là ông thần Ganesh, câu con của thần Shiva, đó là ông thần Shiva đi săn trong một mùa săn bắn, và ông cũng cái gì mình nói. Mình chạy với bạn này. Khi ông trở về thì ông đã có bầu và sinh ra một đứa con rất là lớn, đứng cánh ngon ngang lỗ lỗ không nhờ và ông đã tự mình, và vì vậy thế nào thì Ganesh vẫn đứng cả và ông đã chặt đầu con của mình. Sau này nghe giải thích từ bà vợ Srivati thì ông đã cho con mình một điều ước là cái đầu của con vật nào mà mình thấy đầu tiên thì sẽ được gắn may, và người ta chọn con voi cũng có ý đồ của người ta để thông minh, để là chọn con trâu thì nó là cái biểu hiện của cái ác.